Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Trong tập trước, sau khi bị đám người Phó Tinh Thành lừa vào bẫy, rồi sau đó lại bị bẫy Vũ Vương vây công, thì lúc đó, đám người Lãnh Phá Công liền cảm nhận được nguy cơ trước nay chưa từng có. Nhưng sau một hồi phân tích tình hình, thì cả đám liền nhận thấy, tất cả mọi vấn đề đều tập trung trên người Tần Trần. Chỉ cần bắt được hắn làm con tin thì hôm nay bọn họ mới có thể an toàn rời đi. Thế là 4 người Lãnh Phá Công ngay lập tức đột phá vòng vây, rồi hướng Tần Trần bắt tới. Mà thấy hành động này của 4 người, huyết mạch lực trong cơ thể Lưu Thái liền vận chuyển đến mức tận cùng, sau đó hắn toàn lực đánh ra một quyền. Một quyền vừa được đánh ra, theo đó là một tiếng rồng ngâm hổ gầm vang lên, rồi một hư ảnh mãnh hổ dần hiện lên. Theo thời gian trôi qua thì hư ảnh này càng trở nên chân thật, rồi sau đó nó hướng phía đám người Yến Vô Cực nhào tới. Quay lại với đám người Lãnh Phá Công, trong đó Yến Vô Cực là người có tu vi cao nhất, nên dưới một quyền kia, hắn liền nhận ra Lưu Thái đã đột phá đến thất giai trung kỳ Vũ Vương. Thế là hắn liền quát 3 người còn lại nhanh chóng chế trụ Tần Trần, còn bản thân thì ở lại ngăn cản Lưu Thái. Dứt lời Yến Vô Cực cũng vận chuyển huyết mạch lực đến mức tận cùng, theo đó là một hư ảnh thanh kiếm siêu to khổng lồ hiện lên trên đỉnh đầu hắn. Ngay sau đó, thanh kiếm này liền bổ thẳng về phía con mãnh hổ đang lao tới. Va chạm xảy ra, lập tức trên thanh kiếm này liền xuất hiện vết nứt, rồi thanh kiếm liền nổ tung. Kiếm khí bên trong thanh kiếm văng tung tóe ra khắp nơi, khi nó rơi xuống Lưu Tiên Tông bên dưới, thì đã giết đi vô số đệ tử của tông môn này. Mà lúc này, mãnh hổ mà Lưu Thái đánh ra đã nện thẳng lên người Yến Vô Cực. Do ăn một kích quá mạnh của Lưu Thái, nên ngay lập tức chân nguyên hộ thể trên người hắn bị đánh tan, bản thân thì hộc máu bay ngược ra sau. Trong thời gian Lưu Thái xử lý Yến Vô Cực, thì Lưu Huyền Duệ và 3 người Trác Thanh Phong cũng không có nhàn rỗi. Bọn họ tận lực đuổi theo ngăn cản 3 người Lãnh Phá Công lại. Trước tình hình đó, Ngô Thành Phong liền ở lại để ngăn cản Lưu Huyền Duệ, còn Nhạc Lãnh Thiện thì ở lại để ngăn cản 3 người Trác Thanh Phong. Về phía Ngô Thành Phong, khi đối đầu với Lưu Huyền Duệ, hắn liền lấy ra một bảo vật trông như cục đất. Rồi không biết hắn làm thế nào mà bảo vật này dần dần to lên, cho đến khi bằng quả núi nhỏ thì mới dừng lại. Sau đó, hắn liền dùng nó để công kích Lưu Huyền Duệ. Dưới công kích khủng bố đó, Lưu Huyền Duệ sắc mặt trắng bệch, chân nguyên hộ thân thì vang lên kèn kẹt. Nhưng không để cho Lưu Huyền Duệ có thêm thời gian chuẩn bị, Ngô Thành Phong lại lần thứ 2 công kích tới. Phó Tinh Thành đứng ở một bên thấy Lưu Huyền Duệ gặp phải nguy hiểm, thế là một thanh trường thương màu đen liền xuất hiện trong tay, rồi ngay lập tức hắn lao đến ngăn cản công kích kia của Ngô Thành Phong. Vì công kích của Ngô Thành Phong đã bị chặn lại, thế là nhân cơ hội đó, thân hình Lưu Huyền Duệ chớp động đã xuất hiện trước người Ngô Thành Phong, rồi hắn toàn lực đánh ra một quyền về phía ngực Ngô Thành Phong. Mà Ngô Thành Phong do tiến vào Vũ Vương lâu năm, nên kinh nghiệm chiến đấu của hắn rất phong phú. Nhận thấy có nguy hiểm chí mạng, hắn lập tức lui về sau ngay, mặc dù vẫn bị trúng một quyền của Lưu Huyền Duệ, nhưng ít ra thì cũng tránh được một kích chí mạng. Quay sang với 3 người Trác Thanh Phong, hiện tại bọn họ đang bị Nhạc Lãnh Thiện ngăn cản. Không biết Nhạc Lãnh Thiện học được kỹ năng phân thân ở đâu, mà khi hắn vừa lắc người một cái là đã có 3 Nhạc Lãnh Thiện xuất hiện rồi. Thế là ngay sau đó 3 phân thân này liền hướng 3 người Trác Thanh Phong đánh tới. Mà lúc này, do không có ai ngăn cản, nên Lãnh Phá Công rất thuận lợi xông đến bắt Tần Trần. Hắc Nô thấy vậy thì liền lấy Thiên Ma Phiên ra ngăn cản, nhưng ngay sau đó đã bị Lãnh Phá Công đánh tan. Thấy Thiên Ma Phiên cũng không ngăn cản được Lãnh Phá Công, Hắc Nô liền lấy ra Hàng Băng Trường Thương. Sau khi kích phát xong trận văn trên thương, thì hắn liền hướng Lãnh Phá Công đâm tới. Vì nhận thấy trường thương trong tay Hắc Nô là một thanh thất giai vương binh, nên Lãnh Phá Công cũng không dám coi thường. Hắn liền vận chuyển chân nguyên hướng trường thương đánh tới. Ngay sau đó, Hắc Nô liền bị đánh cho phun máu bay ngược ra sau. Mà Lãnh Phá Công cũng không tốt hơn bao nhiêu, vì sau lần va chạm đó hắn lại lần nữa phun ra một ngụm máu. Lần này bị ăn thiệt thòi trong tay Hắc Nô, làm cho Lãnh Phá Công vô cùng tức giận, nhưng vì hiện tại mục tiêu chính là Tần Trần, nên hắn đành phải bỏ qua cho Hắc Nô. Sau đó, hắn điều động toàn bộ chân nguyên hóa thành một bàn tay hướng Tần Trần chụp tới. Ngay khi bàn tay này sắp bắt được Tần Trần, thì lúc này Tần Trần lấy hồ lô chứa phệ khí nhĩ cùng hỏa luyện trùng thả ra. Vừa ra đến bên ngoài, phệ khí nhĩ cùng hỏa luyện trùng bắt đầu gặm nhấm bàn tay được tạo thành từ chân nguyên của Lãnh Phá Công, chỉ trong thoáng chốc mà một nửa bàn tay đã bị bọn chúng gặm mất. Mà thấy cảnh trước mắt này, cũng làm cho Lãnh Phá Công có chút hoang mang, hắn liền điều động chân nguyên đánh bay đám côn trùng này ra ngoài. Nhân cơ hội Lãnh Phá Công lơ là phòng ngự, Tần Trần liền một kiếm đâm thẳng ngực hắn. Ngay khi bị mũi kiếm của Tần Trần đâm vào người, thì theo như bản năng Lãnh Phá Công liền lập tức lui về sau, theo đó bàn tay hắn vung lên đánh trúng ngực Tần Trần. Nhưng mà một kích đó của Lãnh Phá Công cũng không làm Tần Trần thương tổn gì cả,
vì toàn bộ lực công kích đã bị thần bí áo giáp trên người Tần Trần ngăn lại hết. Lúc này, ba người Yến Vô Cực thấy Lãnh Phá Công không bắt được Tần Trần, thì tức giận quát. Bọn ta liều chết đi ngăn cản giúp ngươi, thế mà một tên võ tôn ngươi cũng đối phó không xong là sao? Nghe đám người Yến Vô Cực nói thế, làm Lãnh Phá Công càng thêm tức giận, thế là không nghĩ nhiều nữa, Lãnh Phá Công bất chấp hậu quả liền mạnh mẽ vận chuyển huyết mạch lực. Nhưng mà khi huyết mạch lực vừa vận chuyển, thì ở miệng vết thương mà Tần Trần vừa đâm máu tươi không ngừng chảy ra, xem tình hình trước mắt thì không có khả năng cầm được máu. Tần Trần thấy thế thì cười nói, một kiếm vừa rồi ta đã đâm trúng tráo môn của ngươi, nếu ngươi ở thời điểm toàn thịnh thì không có vấn đề gì, nhưng hiện tại ngươi đã thương nặng, dưới một kiếm này của ta thì kinh mạch trong cơ thể ngươi đã triệt để hỗn loạn. Nếu ngươi còn tiếp tục vận chuyển huyết mạch lực thì thân thể sẽ ngày càng thương nặng, đến cuối cùng thì chia năm xẻ bảy mà chết. Nghe Tần Trần nói vậy, Lãnh Phá Công cũng không tin là thật, thế là hắn lại điên cuồng vận chuyển huyết mạch, mặc kệ cho máu từ vết thương vẫn không ngừng chảy ra, rồi sau đó hướng Tần Trần công kích tới. Mà đối mặt với công kích này của Lãnh Phá Công, thì Tần Trần đã có chuẩn bị từ trước. Ngay lúc đó, tinh thần phong bạo cùng huyết cấm tù lung đồng thời được Tần Trần phóng ra, công kích thẳng về phía Lãnh Phá Công. Bị trúng công kích tinh thần của Tần Trần, làm thân thể Lãnh Phá Công liền trở nên cứng ngắc. Thế vậy, Lãnh Phá Công điên cuồng thiêu đốt máu huyết để thanh tĩnh trở lại. Khi vừa mới thanh tĩnh lại, thì hắn đã thấy thần bí kiếm sắc rỉ của Tần Trần hướng yết hầu mình đâm tới rồi. Và như theo một loại phản xạ, bàn tay Lãnh Phá Công vung lên đẩy thanh kiếm của Tần Trần ra ngoài. Đúng lúc bàn tay sắp chạm vào thanh kiếm, thì cổ tay Tần Trần khẽ vung, một đạo kiếm phong theo đó xuất hiện chém thẳng hướng cánh tay phải của Lãnh Phá Công. Thế là ngay sau đó, cánh tay phải của Lãnh Phá Công đã bị chặt đứt. Cánh tay vừa rời khỏi thân thể, lập tức đám hỏa luyện trùng liền bay đến gặm nhấm hết sạch. Vừa chặt đứt một tay của Lãnh Phá Công, Tần Trần cũng không dừng lại ở đó. Kiếm sắc rỉ lại lần nữa vung lên, theo đó là từng đạo kiếm khí xuất hiện, rồi Tần Trần liền hướng cánh tay trái của Lãnh Phá Công chém tới. Lúc này, đối mặt với một kiếm kia của Tần Trần, trong đầu Lãnh Phá Công chỉ có một suy nghĩ duy nhất là sống sót. Thế là hắn điều động đốt chân nguyên trong cơ thể bao bọc lấy nắm đấm, rồi sau đó đánh ra một quyền về phía thanh kiếm của Tần Trần. Quyền kiếm va chạm, thì thanh kiếm của Tần Trần liền bị đánh văng ra. Lúc này Lãnh Phá Công mới thở phào một hơi. Nhưng mà ngay sau đó, không biết Tần Trần sử dụng thủ pháp gì, kiếm sắc rỉ lại bay ngược trở lại, rồi liền chặt đứt cánh tay trái của Lãnh Phá Công. Cánh tay vừa rời khỏi cơ thể, lại bị đám hỏa luyện trùng bay đến gặm sạch sẽ. Về phía Lãnh Phá Công, sau khi bị Tần Trần chặt đứt hai tay, làm cho hắn hoang mang tột độ, đang định lui về sau để tìm đường bỏ chạy, thì đúng lúc này Mạc Thiên Minh xuất hiện, một chưởng đánh mạnh lên trên người Lãnh Phá Công, làm cho chút ít chân nguyên hộ thể lập tức vỡ tan, lục phủ ngũ tạng thì bị đánh nát hết, còn bản thân hắn thì bị đánh bay đến dưới chân Tần Trần. Thấy Lãnh Phá Công nằm như chó chết dưới chân, Tần Trần liền phong bế lại chân nguyên của hắn, sau đó đá hắn về phía Hắc Nô rồi nói: Hắc Nô, đây chính là cựu nhân của Nguyên gia ngươi, vì thế ngươi tự tay giải quyết đi. Lúc này, Hắc Nô đã không kìm được tức giận, hai mắt đỏ ngầu, rồi hắn chậm rãi đi đến bên cạnh Lãnh Phá Công, sau đó Hàn Băng Trường Thương vung lên, đem thân thể Lãnh Phá Công đâm thủng. Mà đang chiến đấu kịch liệt trên bầu trời, trông thấy cảnh này, trong đầu đám người Yến Vô Cực liền xuất hiện ý nghĩ nhanh chóng chạy trốn. Thế nhưng Lưu Thái đâu cho hắn cơ hội, ngay sau đó, huyết mạch lực trong thân thể Lưu Thái bạo phát đến mức tận cùng, rồi hắn toàn lực đánh ra một quyền hướng phía Yến Vô Cực. Mắt thấy một quyền của Lưu Thái sắp đánh xuống, Yến Vô Cực liền biết, nếu bản thân mình trúng một quyền này, thì không chết cũng bị thương nặng. Thế là hắn liền kéo Ngô Thành Phong ở bên cạnh qua chắn trước người mình. Mà Ngô Thành Phong còn chưa hiểu chuyện gì thì đã bị một quyền của Lưu Thái đánh trúng. Lập tức trên bụng hắn xuất hiện một cái lỗ máu thật lớn, còn máu huyết thì văng tung tóe khắp nơi. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nha. Mọi người nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh để mình có động lực làm tiếp nhé.